Hi, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ nấu món đó chính là nấm đùi gà với lại sườn các bạn. Nấu canh sườn với nấm gà nha các bạn. Nấm đùi gà đó. Đây là cái sườn mình đang nấu cho nó sôi đây các bạn. Còn mình nấu gồm đó là nấm đùi gà đây các bạn, sả, củ cải trắng, gà tây xanh, để hành lá. Còn mấy gia vị kia là muối, đường, bột ngọt. Cái này là mình nấu canh theo mình muốn ăn cái gì mình nấu ha các bạn, chứ mình muốn ăn nấu canh sườn, với lại mình thích ăn nấm cho nên là mình mua cái nấm đùi gà này đó. Đây là sả, mình rất thích nấu sả các bạn, vì nấu sả nấu cái canh đó nó rất là thơm. Tiêu xanh nữa đó. Thay vì mình lấy tiêu đen mình không, như tiêu xanh nó sẽ ngon hơn, mình sẽ bỏ tiêu xanh. Này củ cải trắng, gồm một củ cải trắng, cái này 3 cọng sả và một hộp nấm này. Hộp nấm này hồi sáng mình mua là 25.000 một hộp các bạn. Rất là ngon. Còn cái nồi xương mình đang nấu này các bạn, nó sôi rồi nè. Mình nấu đây là mình nấu bằng nồi cơm điện các bạn. Mình nấu nồi cơm điện cho nó được lâu á, cho cái xương nó mềm nó ngon. Cái bọt này mình hớt bọt. Sôi lên thì mình hớt bọt cho cái nước cho. Cái sườn này trước khi nấu mình đã có ướp sơ rồi các bạn. Mình ướp với chút gia vị rồi xong mình mới bỏ vô mình nấu các bạn. Ồn với các bạn, vì bên kia người ta đang karaoke cho nên các bạn thông cảm nha. Rồi mình để cho nó sôi thêm một lần nữa để mình vớt bọt ha các bạn, cho nó sôi thêm chút nữa. Đây các bạn, nó sôi nữa nè, nó sôi lại nè các bạn. Đó, mình để cho nó sôi thêm một chút rồi nè. Đó. Thì mình sẽ bỏ sả vô nha các bạn, cho nó thơm nha. Còn cái tiêu xanh này mình sẽ đập cho nó hơi dập xíu rồi các bạn. Rồi mình sẽ đậy nắp lại và mình nấu mồi cho nó sôi thêm một lần nữa các bạn, thì mình mới bỏ cái củ cải trắng rồi vô nữa.
mình muốn nấu cho cái xương nó mềm cho nó ngon á các bạn, cho nên mình sẽ để cho nó sôi thêm một lần nữa rồi mình bắt đầu mình mới bỏ cái củ cải trắng rồi vô. Đây các bạn, còn đây là món sườn. Chút mình sẽ chiên các bạn, mình đã ướp rồi các bạn. Cái này mình chỉ ướp tỏi, dầu hào, muối, bột ngọt, chỉ vậy thôi các bạn. Có một ít sả nữa, mấy nãy sả mình thấy nhiều á cho nên mình có bỏ vô đây chút xíu cho nó thơm thôi các bạn. Tỏi, sả, ớt, dầu hào, muối, chút xíu muối với bột ngọt thôi các bạn. Đó, mình ớt đây mình chiên. Thì hôm nay mình sẽ ăn cái món canh sườn đó với nấm với lại cái sườn chiên này các bạn. Cái món canh này nè, cái món canh sườn này nếu các bạn mà muốn không muốn ăn sườn á, thì các bạn nấu với gà cũng được. Nấu với gà là ngon lắm các bạn. Nấu gà với nấm với củ cải trắng với sả này rất là ngon luôn các bạn. Hôm nay thì mình không muốn ăn gà, mình thấy sườn non á cho nên mình muốn ăn sườn cho nên mình mua mình nấu các bạn. Sườn hoặc là nấu với thịt gà cũng rất là ngon nha các bạn. Cái món canh này rất là dễ ăn. Đây các bạn, nó đã sôi trở lại nữa nè các bạn. Đó, nó sôi thêm một lần nữa nè, các bạn thấy cái nước nó rất là trong thấy không? Đó, thì bây giờ mình sẽ bỏ cái củ cải trắng vô đây các bạn. Đó, đổ cái củ cải trắng vô. Mình cũng không có thường nấu ăn lắm các bạn, lâu lâu mình mới nấu ăn thôi. Mình nấu ăn thì mình nấu món gì mà mình thấy ngon ngon thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn ha. Các bạn mà thấy thích thì nấu thử như thế nào nha, có hợp khẩu vị với mấy bạn hay là không. Còn cái đây là mình thích nấu với cái món gì thì mình mua món đó, tùy các bạn thôi. Ở đây mình không có ăn với rau gì hết, mình chỉ nấu súp để mình ăn thôi các bạn, ăn với cơm với lại cái món sườn chiên mới nãy á. Cái này giống như súp, mình nấu súp nấu canh vậy đó các bạn, mình ăn vậy thôi. Còn nếu mà ai muốn giống như nấu như vậy mà ăn lẩu thì cũng được các bạn. Mình nhúng rau rồi ăn như vậy thì nó ngon hơn. Còn đây mình chỉ nấu, mình giống như mình nấu súp làm canh để mình ăn thôi các bạn. Mình chỉ ăn vậy thôi. Đó, rồi mình sẽ nấu cho nó một hồi nữa nha các bạn. Chút cái mình nêm lại thôi, tại cái lúc đầu là mình đã có ướp sườn rồi, ướp gia vị với sườn rồi mình mới nấu, cho nên là mình để cái mấy cái này mình thả vô hết, sôi lên hết, nó chín hết, bắt đầu mình nêm lại nữa thôi là được. Rồi mình sẽ đậy nắp lên một lần nữa nha các bạn. Đây bạn ơi, cái nồi nó sôi lại lần, nó sôi lên rồi là mình bắt đầu mình sẽ bỏ cái phần nấm đùi gà này vô nha các bạn. Mình bỏ hết luôn các bạn. Mình mua một hộp 25.000 mình nấu hết luôn. Đó. Cái nước mà nấu với bỏ thêm cái củ cải trắng vô nữa các bạn, nước nó rất là trong mà ngọt nữa. Đó, mình sẽ để cho nó sôi lên một cái, mình sẽ nêm lại cho nó vừa ăn. Một cái nồi sôi canh của mình là sắp hoàn thành rồi đó các bạn, rất là nhanh các bạn. Bây giờ mình không đậy nắp nữa, mình để như vậy luôn. Đây các bạn, xong rồi mình bỏ ít tiêu các bạn, tiêu xanh.
Rồi mình sẽ nêm nếm lại cho vừa ăn nha các bạn. Rồi mình đã nêm nếm cho nó vừa ăn các bạn. Sau đó mình sẽ bỏ hành vô thôi. Như vậy là xong rồi các bạn. Như vậy là mình đã có một cái nồi canh ngon rồi các bạn, đầy đủ dinh dưỡng luôn các bạn. Đó. Đây. Sườn non các bạn. Sáng mình mua sườn non rồi đó. Đây sẽ quay gần cho các bạn coi cái nồi canh nha các bạn. Cái nước rất là trong luôn các bạn thấy không? Đó. Cái này mà mấy bạn nào mà thích ăn rau á, các bạn trời ơi, cái nồi này các bạn nhúng rau vô ăn là ngon lắm các bạn. Đây các bạn, sườn chiên của mình cũng chiên xong rồi các bạn. Đó. Và hôm nay mình sẽ ăn món sườn chiên và cái món canh sườn và nấm đùi gà. Nếu mấy bạn nào mà thấy thích thì cứ thử làm theo, ngon nha các bạn. Theo mình thì rất là ngon đó. Và nếu thấy thích thì bấm like và share ủng hộ mình nha các bạn. Bấm like, đăng ký để xem tiếp những cái video của mình nữa nha các bạn. Rồi cảm ơn tất cả các bạn.